Tối qua 27 tháng 8, hàng chục nghìn người dân trên địa bàn thành phố Biên Hòa, tỉnh Đồng Nai đã xuống đường mừng chiến thắng của đội bóng đá nam Olympic Việt Nam. Ngay sau khi kết thúc trận đấu tứ kết giữa đội tuyển bóng đá nam Olympic Việt Nam và Olympic Series, hàng chục nghìn người dân tại thành phố Biên Hòa, tỉnh Đồng Nai đã đổ ra đường mừng chiến thắng. Từ 22 giờ 30 phút tại các tuyến đường Phạm Văn Thuận, Cách mạng tháng 8, Nguyễn Ái Quốc, Đồng Khởi, hàng chục nghìn người với lá cờ đỏ sao vàng 5 cánh trên tay đã được phất cao trên các trục đường hô vang Việt Nam chiến thắng, Việt Nam vô địch. Em rất là vui, mọi người Việt Nam đi cổ vũ, đi hành hương, đi Việt Nam rất là vô địch. Em không biết nói gì, em rất là vui. Giờ em không biết nói gì hơn. Em là tự hào Việt Nam, em là người Việt Nam. Việt Nam vô địch, Việt Nam vô địch. Do lượng người tập trung đông trên các tuyến đường trung tâm của thành phố Biên Hòa, Ban Giám đốc Công an tỉnh Đồng Nai đã huy động nhiều cán bộ, chiến sĩ, cảnh sát giao thông, cảnh sát trật tự, cảnh sát 113, cảnh sát hình sự phối hợp với Công an thành phố Biên Hòa điều tiết giao thông và bảo đảm an ninh trật tự. Đến gần 12 giờ đêm, dòng người vẫn tiếp tục diễu hành trên các tuyến đường để ăn mừng chiến thắng Olympic Việt Nam làm nên lịch sử, lần đầu tiên lọt vào vòng bán kết môn bóng đá nam ở một kỳ đại hội thể thao châu Á.